I'm Công, yeah, from Welding Rods, Vietnam. Today, I'm glad that you, Tân Phát, ETEK, gave us this opportunity to introduce our product. Then we can collaborate in the future. Today we also have Long Ba is our senior sales engineer. And then we have people from overseas, Mr. Peter. He is for welding service specialist for Welding Alloy Group. And then we have Mr. Liệt, also specialist in welding and spare consumable for Welding Alloy Group as well. Yeah. So probably today we will go to who we are, yeah, about Welding Alloy Group, and then some product for stainless steel, nickel-based, chrome-based wires, yeah. And some application maybe in mining, cement, steel, yeah. And then finally for Spain wire consumable, yeah. And then we also have Mr. Long help us to translate some description today. Okay. So I will start from Welding Alloy Group, yeah. Em sẽ chào các anh chị ạ. Hôm nay bên em là bên Welding Alloy Group. Welding Alloy bên em có hợp tác với lại anh Tường, mình có đến để trao đổi và giới thiệu một số cái sản phẩm dịch vụ với em. Thì hy vọng là sẽ hai bên sẽ hợp tác được với nhau trong tương lai. Em nghĩ chắc chắn là hợp tác gần, bởi vì bên em có một số ngành nghề ở bên anh thì rất mạnh mảng thương mại và có khách hàng rất lớn. Thì bên em hôm nay tham gia có anh Công là giám đốc ở Welding Alloy Việt Nam. Nhưng anh hiện tại người đang ở bên Thái Lan thì chúng ta sẽ có bác Peter là giám đốc về ngành hàng, bác Kim đây thì là chuyên gia về và THEO. Cho nên là làm nhiều năm với các anh chị rồi. Ngoài ra bên em có bác Mark Chinaloy là tổng giám đốc khu vực châu Á Thái Bình Dương, thì bác sẽ đang bên ngoài một tí. Thì bác là phụ trách toàn bộ khu vực châu Á Thái Bình Dương của tập đoàn Welding Alloy. Tập đoàn Welding Alloy hiện tại là đang có 4 khu vực, thì bác là phụ trách khu vực châu Á Thái Bình Dương, còn một người phụ trách bên châu Mỹ, một người phụ trách bên châu Âu, một người phụ trách châu Phi và Nam Á. Okay. Em cái tủ này vậy. Okay. All right. So about Welding Alloy Group, yeah, who we are, and this presentation also include some key business of Welding Alloy Group as well. Yep. So we are specialists in welding, yeah, welding products and also welding service, yeah. Welding Alloy Group established, and now we are almost reaching 60 years old company, yeah. And then we also have the sister brands as well, like Alunox, yeah, the first one that do steel wheel roller. We have Producer that do some ceramic material, and also other sister company around the world.
So this is our organization, yeah, our people around the world. We have Mr. Dominic Stegley is our CEO, yeah, and Mark Channeloy here today is our Asian region director. So this is our main business. Yeah, we start from producing welding wire, welding consumable, and then we have opportunity. We see opportunity that in future that in welding industry will have less welder, difficult to find welder. So we also think that we should make automation system for welding that we also produce, and also we provide our welding services. So this is our value. We focus on our customer, quality, innovation, ethic, and growth together with customer. This is our key industry customer, yeah, from agriculture, cement, power plant, petrochemical, steel, to sugar, and waste and recycling nowadays become more popular. Yeah. So we start from 1966. Yeah. Welding Alloy Vietnam also in this period of time as well. We are almost 20 years company in Vietnam. So this is our companies around the world. Yeah, in this region, in Hanoi, in Thailand, yeah, in Malaysia, China, Japan. Right. Okay. First. Em hỏi tí cho anh chị cần về dịch. Có. Thì nhanh những cái phần giới thiệu sơ sơ thì Vâng, cho em phải nhanh qua một tí rồi giới thiệu luôn. Bên em, tập đoàn bên em là tập đoàn Welding Alloy Group. Bên em cung cấp là dây hàn, máy hàn và giải pháp hàn. Quan trọng nhất là về giải pháp thì bên em là có phòng ID ở bên Pháp với bên Anh, và họ sẽ nghiên cứu phát triển các công nghệ mới. Welding Alloy gần như là dẫn đầu thế giới về việc là tạo ra các công nghệ mới về chống mòn nói chung, tất cả loại mòn. Thì tập đoàn em đến bây giờ được khoảng 64 năm rồi. Khởi đầu thì nó là một ông ở đại học Cambridge ở bên Anh. Nên nhà máy trụ sở ít office bên em cũng là đang ở thành phố Cambridge, ngay gần đại học Cambridge. Hiện tại thì bên em đã mở sau 60 mấy năm thì bên em đã mở rộng và có mua thêm một số ngành công ty khác, và bây giờ có thêm một các sản phẩm là các công ty chuyên để sản xuất các sản phẩm chuyên dụng hoặc là các cái ứng dụng chuyên dụng, ví dụ như là Produa này, hoặc là Alunok là một cái hãng sản xuất dây hàn đi kèm đặc thù của bên Đức rất nổi tiếng. Thì bây giờ bên em đã mua lại công ty này và thuộc tập đoàn Welding Alloy. Còn như đây Phan là nơi cái công ty chuyên sản xuất con lăn cho ngành thép, con lăn cả nóng tấn nguội cho ngành thép. Thì bây giờ bên em đấy là công ty của bên em, nên là bên em có thể cung cấp cái sản phẩm đấy cho bên mình. Hoặc như THEO là đơn vị chuyên làm cái tay vòng cao tốc. Bên mình biết là bây giờ đang làm thì cái này chỉ có định hướng tương lai để làm được phục hồi chuyên dụng, phục hồi để hoặc là hạ thấp cho hiện tại đây là cơ cấu tổ chức của bên em, có ông Đông Thích là chủ tịch kiêm tổng giám đốc ở bên Anh, có các giám đốc các ngành ngang và có 5 tổng giám đốc phụ trách 5 khu vực đấy trong ngành rộng. Thì dưới 5 tổng giám đốc có các công ty con, các nhà máy tại các nước. Bên em có nhà máy tại 30 nhà máy tại 3 nước, còn đại lý ở các nước thì gần như là không có. Thì hiện tại ở đây có Mark Channeloy là tổng giám đốc khu vực châu Á Thái Bình Dương, em nói gồm châu Á và Úc. Sản phẩm bên em thì cung cấp thì đặc thù là bên em đi mạnh vào cái phần R&D, và bên em sẽ nghiên cứu phát triển công nghệ trước, sau đó là cung cấp vì bên em sản xuất được dây hàn này, vật liệu này, máy hàn này, và cung cấp được cả giải pháp dịch vụ đi kèm. Nên là khi mà khách hàng có nhu cầu, có yêu cầu gì đó thì bên em sẽ đưa thông tin về cho ID, họ sẽ nghiên cứu và thay đổi công nghệ để cho phù hợp với khách hàng và theo yêu cầu họ. Về nói chung về bên em thì tất nhiên là quan tâm nhất là về chất lượng, nó là phân rộng cái vị trí đấy lên và tồn tại đến bây giờ là nhờ cái hiện tại khách hàng
của bên em về tất cả ngành công nghiệp nặng, bên em cung cấp cho tất cả các ngành công nghiệp nặng. Nhưng mà ở Việt Nam thì em thấy thế mạnh là bọn em đang làm cho xi măng này, mỏ này, dầu khí này, nhiệt điện này, ngành giấy này, ngành thép này, mía đường nữa. Thì bên mình cũng có thế mạnh trong những cái ngành này. Thì em nghĩ là mình có thể hợp tác và kết hợp với nhau để cung cấp những cái sản phẩm cho các ngành. Bên anh có khách hàng, bên em có giải pháp, có dịch vụ sản phẩm. Thì sản phẩm đây gồm sản phẩm chất lượng hoặc ngành sản phẩm giá rẻ, nếu mà đúng cái đấy bên em đều có. Bên em bắt đầu từ năm 96 đến bây giờ ở Việt Nam thì bắt đầu mở ra được khoảng tầm từ 2008 thì đến bây giờ gần 20 năm. Hiện tại đây các nước thì cái này bản chưa cập nhật đâu, bây giờ thì nó mở rộng hơn. Anh chị có thể nếu ở Đông Nam Á thì bên em có Việt Nam, Thái Lan, Indo, Malai, châu Á có thêm Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc, Úc. Thì quanh quanh đây thì Ấn Độ thì quanh quanh đây thì các cái sản phẩm của bên em thì nếu như dây Hàn, hoặc vật tư Hàn thì bên em có thể sản xuất ở Đông Nam Á, hoặc sản xuất ở Ấn Độ hoặc Trung Quốc nếu cần giá rẻ. Còn mình có nhà máy thì sản xuất tại các nước đấy nên là rất rẻ. Còn trung tâm dịch vụ sửa chữa thì các nước này đánh dấu thì có trung tâm dịch vụ sửa chữa, có đầu thi công, có thiết bị, bên em cần thì gọi phát bên em đi làm luôn. Còn nếu mà phần mà thương mại về sản phẩm ấy, thì mình có thể nhập hàng từ châu Âu, hàng cực kỳ chất lượng, đáp ứng tất cả các tiêu chuẩn trên thế giới. Đấy, nhưng tất nhiên giá nó sẽ cao. Còn mình có thể ở bên Mỹ, cái bên em bên Mỹ có. Còn nếu không nữa thì mình có thể sản xuất nhập hàng từ Ấn Độ, từ Trung Quốc, từ Malai, Indo để giá lên giá tốt. Thì cái đấy phụ thuộc vào nhu cầu thực tế của bên mình. Ở bên mình mà theo khách hàng và có cái nhu cầu của họ như nào thì mình sẽ cung cấp sản phẩm như thế. Còn đâu cái thương hiệu là thương hiệu toàn cầu và sản phẩm là sản phẩm theo tiêu chuẩn của tập đoàn, nên là về chất lượng em nghĩ là không vấn đề gì. Cái trừ điều là nếu mà đặt ở Đông Nam Á, sản xuất Đông Nam Á thì nó miễn thuế và mình có giá rất tốt, hoặc không vận chuyển rất thấp. Đây nó qua các sản phẩm bên em. Alright, okay. Our first business, yeah. This is in welding consumables. So we start from fast core, metal core welding wires, and then we also have electrode and thick rod range, and also we have our sister company that also produce other welding products like stainless steel solid wire, aluminum wire, etc. So for fast core and metal core welding wire, we own 100% technology by Welding Alloys. We start from making our own welding wire machine. Now today we produce more than 11 tons for fast core and metal core wires, from small diameter 0.9 to 4 diameter we can produce, and also we supply in many types of packaging, from big drum, spool, even small plastic spool. So for the range of products in fast core and metal core wire, we categorize in different alloys, yeah? From work hardening manganese alloys. Oh, sorry. This is from hard facing application. Yeah, we have manganese alloy, low and medium alloys, heat treated steel alloy, anti-abrasion, martensitic stainless steel, nickel based alloy, and cobalt based alloy for hard facing. So next one is joining application. We also have construction low alloy material, martensitic stainless steel, dupex, super dupex stainless steel, austenitic stainless steel, and also austenitic stainless steel that no need to use gas shield, we call open arcs. And then we have heat resistant stainless steel, and also we have the wire for dissimilar joint and repair welding. We also have nickel based alloy for joining application as well, and we have cast iron alloy for repairing cast iron. Cái này thì các anh chị cần em nghĩ là sản phẩm. Cái này tất cả sản phẩm trong ngành của bên em là
Cái này anh nghĩ là không cần dịch. Vâng, cái này nghĩ là đơn giản anh diễn biến cho anh em. Vâng. Phân loại nó Vâng. Nói chung là tất cả các ngành dây hàn ở bên đều có bên, kể cả là hàn gang. And then next is we have the product range for cladding application, as application. So this is another range of product. We also have welding alloy electrode for hard facing, joining, and cladding application. We also have welding rod. This is for joining stainless steel tube and pipe without gap purging. No gap purging. And then we also have welding alloy tubular electrode for hard facing, mainly for hard facing application. This is the technology between normal electrode and fast core wire. The core of electrode is like fast core, so it means that it can melt in lower parameter, can melt faster, and also less dilution. Cái này em nói kỹ một tí, bởi vì đây là 3 cái loại que hàn của bên em ấy. Thì que hàn thông thường, que electrode ấy, bên em có đủ từ que chống hàn đắp, hard facing hàn đắp chống mây mòn, que hàn nối learning, hoặc là que để hàn đắp cladding, hàn đắp stainless steel ấy, hoặc là các loại vật tư chống mây mòn, que chống mây mòn, chống anti-evasion, chống mây mòn thông thường anh dùng trong ngành mỏ hoặc mía đường các kiểu, hoặc là coban, hoặc là steel, đun. Đấy, bên này em có que tích lốt, dùng không cần ký bảo vệ, que đặc thù. Còn bên này là que tubular và que hàn đắp vỏ. Trước đây cái que hàn đắp của mình thông thường là que thuốc bỏng, vỏ thuốc bỏng, nó bên trong nó thép. Thì que này là que giống hệt là dây lõi thuốc, bên trong là thuốc, bên ngoài là thép bỏng, nên là nó không hút ẩm, coi là nó nhúng nước xong nó hàn được. Và hai nó hàn đắp nhanh hơn. Cái đường kính que của nó thường là 6 ly và chiều dài nó là 400 hoặc là 600. Nghĩa là mình hàn, tốc độ hàn của mình nó có gấp đôi so với que hàn đắp thông thường. Cái que này dùng cho xi măng, như tường, mỏ. Khách hàng mà muốn sử dụng que mà hàn đắp nhanh hơn, chất lượng tốt thì phải vật liệu ok rồi này, nhưng mà hàn nhanh hơn, không phải thấy que, hoặc là cho những cái vị trí mà đặc thù cần tốc độ hàn đắp lớn, quảng, hoặc là răng dầu các thứ họ dùng lại. Okay, next one will be our sister company. We have Alunox in Germany that making solid wire. From unalloy, medium alloy, high alloy, aluminum, copper alloy, nickel based alloy. And then we have Speedmet in Turkey that mainly producing MIG and thick aluminum wires. Đây là hai công ty con mà bên em mua lại ấy. Thì trong đó thằng Alunox ở bên Đức là chuyên sản xuất dây hàn đồng, hàn nickel, hàn nhôm rất đặc thù và nó cực kỳ nổi tiếng. Thằng này chất lượng nó gần như đứng đầu đâu. Giá thành sau người Việt Nam về welding alloy là tương độ cạnh tranh với các hãng khác của Đức hoặc là châu Âu. Thế còn thằng này là thằng Specknet của thằng Thổ Nhĩ Kỳ. Thì bên em mua cái nhà máy này để sản xuất những cái dây hàn mà thông dụng ấy, cho ngành sản xuất ô tô hoặc là các loại dây nhôm, dây bích mắc nhôm trong ngành công nghiệp ô tô ấy, để cạnh tranh với chính thằng châu Âu hoặc Mỹ. Khi bán ở Việt Nam như Hyundai kiểu mình sẽ dùng xây này cạnh tranh, vì nó cũng tốt của welding alloy mà nó sản xuất tại Thổ Nhĩ Kỳ nên thấy nó tốt hơn. So next is our core business in welding, automatic welding machine. So we design and tailor our machine to suit customer need. And for our machine we have two main categories. One is stationary machine. Second is portable machine that you can move the machine and do welding service on site. Cái này là ngành sản xuất và bán thiết bị hàn bên em chuyên các loại máy hàn tự động. Thì cái này bọn em chuyên sâu vào các cái loại máy hàn đặc thù cho các ngành công nghiệp nặng. Mà bên anh có nhu cầu theo kiểu là khách hàng muốn mua máy hàn tự động thì bên em sản xuất máy đấy. Hoặc là những khách hàng bên ngành khác muốn mua máy hàn đắp con lăn, hàn nóng tán nguội thì bên em có cái máy hàn đấy, tốc que hàn, dây hàn và tốc công nghệ. Chuyên dụng cho hard facing rồi.
chuyên cho HVAC, cho plating, cho spray PM, chuyên dụng cho các cái ngành công nghiệp nặng. Còn máy hàn thông thường thì những mắc cái gì em? Right. For our machine design and manufacturing experience, we can provide multi-application like Lombard mentioned that the machine we can design for hard facing, cladding, or rebuilding, and even joining application. We have a research and development center that if tomorrow we have received new application, we can research and develop new machine for that application. And also we can customize our machine that suit your application or your new application. Đấy chính là cho cái nhu cầu khách hàng có nhu cầu về cái giải pháp đấy sản xuất được máy cho giải pháp đó. Trong ngành công nghiệp nặng nó tập trung vào HVAC, cladding và rebuilding, tức là không phải là joining. Cái phần hàn nối thì các hãng không giờ hết làm hết được. Rồi, cái chỉ là làm cái đặc biệt thôi. Hàn đắp chống mệt mỏi, hàn đắp để spare các phần liệu đặc thù. Okay, next is some sample for our stationary automatic welding machine. Yeah. The left hand side is standard head-frame machine. Yeah. And then we have the head-frame machine with synchronized with the rotator. Yeah. And then we have the machine for making wear plate as well. And also on the left, that is the machine for cladding steel mill roller. And also in the middle, the machine that can do screw fight, hard-facing screw fight. So this is some of our standard machine, yeah, from head frame, screw fight machine, steel mill roller cladder, and rotary jack cladder machine. This is for wear plate production machine. We can provide in the machine that weld in drum, or we provide the machine that welding on table for wear plate. Tức là sản xuất tấm bên có loại hàn cho tấm lạnh, lô và hàn tấm phẳng. So next is our portable machine that we have, like a mill kit machine that we can do hard facing for vertical mill roller table, in steel mill, cement mill, cement plant, sorry. And then we have the machine that we can repair the railway, and then the automatic machine for sugar arcing in sugar plant. Cái này mới là cái hàn đặc biệt. Bên trái này nhất là con lăn và Liệt. Cái bên ở giữa là hàn ray tàu cao tốc. Cái này là phục hồi tự động, chứ không phải là như mình là hay sở tại. Sau này khi mà dùng đường cao tốc thì người ta sẽ phải sửa cái này. Đó là sở tại ở chỗ mà chạy trên đường dây tự động. Còn cái bên phải này là máy hàn tự động trong bản mô hình nhiệt. Thì cái này là thù mà cuối cùng này bên em là vừa hàn vừa chạy. Đó là trong quá trình nhiệt nó có cả nước nhưng mà mình không hàn được. Cái này là cái hàn rất cẩn, bởi vì là trong một cái bụng mía của nó phải thuộc về chạy dụng. Okay, this is how we supply our machine. Yeah. Some application like sugar mill kit, we can provide the machine with twin wire head as well. 2 mỏ, 3. Okay. For sugar mill or vertical mill. Yeah. The customer can choose option, for twin wire. Okay. So next is our welding service business. We call welding alloys ETEK. Đây là sản cái dịch vụ, dịch vụ hàn. Trước là vật tư hàn, máy hàn, dịch vụ. For this, we have expert. Yeah, we have solution, we have product, and also other sister company for welding service. So, Welding Alloy Group has a lot of experience, for
providing welding services. And also we are worldwide, yeah, we are a global company, so we exchange our knowledge all the time. Yeah. In some country which we have no experience before, we can have knowledge transfer from other country that has experience already. Bây giờ thực tế là hơn 60 năm kinh nghiệm cung cấp giải pháp và thực tế là 30 trung tâm. And we can do both workshop and institute jobs. So from integrated solution, we start from assess, analyze your facing your issue, and then we come back and we supply our design, yeah, whether it's hard facing or cladding, and then we after design we prepare our procedure, yeah, how to do. And also some part that require machining we can provide as well. This is some our job in workshop, institute, kinkai, vertical mill. Okay, then we can provide like a complete part, yeah, that we do hard facing or cladding, yeah, in our workshop, including web plate as well. So for web plate, we can supply as a fabricated part or cut part, yeah, following your requirement. Yeah. For web plate, we have standard product we call hard plate. We have thin plate we call hard light, and some plate that we need impact resistant. We also provide tough plate. Yeah, and then we own the technology that. Like casting, yeah, especially for hard facing application that we can put multi-layer for hard facing, yeah, like casting that can last longer, and also we can provide hard facing, yeah, and insert ceramic and tungsten carbide, yeah. We call mica. Cái này mấy sản phẩm bên em đã cùng với những thằng web plate các anh về biết rồi, tấm chống mỏi mòn, chống mỏi mòn hai phần thì nó có bên em có 3 loại, một loại là thông thường như các hãng khác, hai là loại H-line, loại siêu mỏng, 20303 vẫn là các chống mỏi mòn, chống lấy lửa dùng cho bên nhiệt điện, hoặc là những cái phân lưu, cái quản, cái pin, để lại giúp plate là lại chuyên dùng cho chúng bắt đầu, chịu bắt đầu. Bên em còn một loại nữa là nó hàn đắp hai mặt, thép nền ở giữa và nó hàn hai mặt chống mỏi mòn để cho mấy vị trí trong vòng tiêu thụ ba đây cả công nghệ bên khác bên em là nó đưa việc hàn giống như lúc đưa kim loại vào giống lúc nó chuyên dùng để làm đầu búa hoặc là cho Sinter 3, Sinter Star trong ngành thép, coi các cái hành động của nhà máy thép, từ nhà máy tiêu kết của thép là nó dùng công nghệ rồi rất tốt. Các thằng mip càng này là công nghệ mới đặc thù bên em hiện tại nó rất là độc quyền. Thứ hai kia nó là hàn đắp con lăn nhưng mà nó lại chèn luôn cả hạt ceramic vào, giống hệt như là con lăn ceramic. Và thay vì mua con lăn ceramic thì nó mua con lăn hàn ceramic dạng này để sau 2 năm nó sẽ hàn đắp lại được. Anh hình dung cái con lăn ceramic, cái con lăn bản nghiền ceramic là Mega với lại Makoto nó cấp ấy, thì chạy khoảng 3 năm đến 4 năm, nhưng mà thời gian sau 2 năm bắt đầu nó mòn, nó tạo thành rãnh, nó giảm năng suất, người ta không làm sao được, người ta vẫn chạy nó hết chu kỳ 3 năm 4 năm người ta thay. Còn con này thì hàn lại được. Và hai nữa là bên em có công nghệ để hàn lại con ceramic đó. Con lăn ceramic bây giờ bên em hàn được rồi, nó hơi lạ bởi vì cái là ceramic không cần thiết, bên em vẫn hàn được. So next we can provide new part with hard facing, with cladding like roller, sinters, as Long mentioned, fan, yeah. And also we can provide new part which is non-porous material as well, like ceramic. Cái này chắc không mấy đâu. Okay. So
So this is our sister company solution again. As I mentioned that for some making steel wheel rollers, produce supply ceramic material, ceramic part, and we also have ETEK, that provide product and services in Guatemala. And other company track well in the US that mainly focus for railway repairing. Vừa rồi 7 cái thằng công ty nhãn hàng riêng mà em mua lại cho các cái về bây giờ cung cấp cả con lăn trong ngành thép, hoặc cung cấp gốm hoặc bê tông với mòn, luôn là gốm bê tông với mòn, check well đường dây tàu, cao tốc, nói chung là gần như các ngành công năng đều cung cấp các. This is just give you a little bit background for Welding Alloy Group. Next, maybe cement. Về cái tập đoàn Welding Alloy và các cái sản phẩm của họ bên anh có thắc mắc gì không? Có câu hỏi chưa? Bởi vì nó đặc thù chung là nó sẽ nó sẽ bao gồm rất nhiều các cái ngành công nghiệp nặng, nhưng mà em nghĩ là bên mình đang tập trung vào những cái khách hàng ngành nào thì bên em có thể giới thiệu luôn cái file về cái ngành đấy, thì nó sẽ rất rõ luôn là trong cái ngành đấy bên em có thể cung cấp những giải pháp nào, sản phẩm nào và bên em có thể bán được cho họ, và những cái nào nó rất là thù họ không thể mua được đâu có thể. Về công nghệ hấp sinh thì sau khi sự giới thiệu của em thì anh quan tâm đến một số cái mà anh cho rằng hẳn với mẹ của anh. Đấy là cái công nghệ pha hấp sinh cầm cả xứ. Đấy là cái công nghệ mà em vừa giới thiệu ấy, là có thể phục hồi được cái con lăn sứ mà khi dùng công nghệ bên em. Và đấy là cái mà anh quan tâm. Cái thứ hai nữa là trong công nghệ hấp sinh thì một anh sẽ tập trung vào mấy ngành ví dụ như là thép, ngành nhiệt điện, đó, ngành điện nói chung nhá, cả nhiệt điện và nhiệt điện này, đấy, và ngành xi măng. Thế thì trong cái phần mà về hấp sinh này thì anh sẽ chốt lại và anh sẽ trong cái việc đàm phán hoặc là tiến hành các vấn đề về thương mại tới đây thì bọn anh sẽ phối hợp với bọn em trên cái phương diện đó. Tuy nhiên với những vấn đề hấp sinh thông thường thì tất nhiên là chúng ta cũng phải tận dụng những cái lợi thế như là cái DNA của bên em. Đấy, thì vấn đề của anh cái đấy ta sử dụng các anh Cường ơi, em vừa trao đổi với lại bên em ấy, thì bên em sẽ giới thiệu qua trước về cái xi măng, sau đó đến xung các ngành và sau đó là cái gốm, hàn gốm. Cái phần xi măng ấy thì có lẽ là theo anh ấy thì em nói nhanh về cái phần gốm này, con lăn gốm trong cái xi măng, bởi vì các cái vấn đề liên quan đến hàn con lăn các thứ này thì các loại hấp sinh thì Bên anh biết bây giờ cái thành phần gốm lại cần dây hàn với hàn gamma ấy.
cái hàn về một đa với lại con la lỏ cái sinh ra dây không tốt được. Chắc cả thùng ra. Cái còn đấy, cái nhiều Okay. Turn my neck, that's fine. I can stand it. Okay, good morning. Well, thank you. Nice being here. My second time in Vietnam, and it's been a good experience. I'm going to go through this. It's quite a long presentation, but I'm not going to go through each and every slide because it is based on the services we provide to this industry. So it's not wire-based, it's services. But it will give you a good understanding or a good idea of what we do in the cement industry, and I think like steel and one or two other industries, just to give you a view on what is available in those industries and where the work is and where the work is. Okay, so there's one or two slides I'm going to pass through. So cement industry, I don't know, you must tell me when you want to translate. Yeah. Cái này là cái quy trình sản xuất xi măng thì các anh có biết rồi không? Cái tổng quan nhất từ khai thác vận chuyển đến máy nghiền rồi đến lò cao rồi sau này xoay ra clenke, roller rồi đưa ra máy nghiền xi măng rồi vận chuyển. Đây là quy trình cơ bản. If I go too fast, speak too fast, tell me I'll slow down. So I can be a bit faster from time to time. Okay, so if you look at the cement industry, all the red dots, there's one, those red dots, they show or they indicate where we have applications or where there's a large potential for hard facing or wind protection. So first of all, we have the limestone quarry, which is on the left-hand side. Some excavators, crushing equipment, dump trucks, etc. Then we move over to the primary crusher, which then crushes whatever comes out of the quarry. With the primary crusher, there is a limestone crusher, there could be raw material crushers. It all depends on how the cement plant is set up. As we move along towards the secondary crusher there at the bottom, we have applications within the roll mill. Here, applications on the kiln, the kiln fuel lines, the kiln itself, the cement mill at the bottom here, and then also not a huge potential, but some potential within the bagging facility where they physically put the cement into the bags. Mình có thể cung cấp được dịch vụ và giải pháp sản phẩm cho các cái khu vực mà không chấm đỏ ấy, gần như là các cái bước chuyển tiếp các cái giai đoạn của nó ở trong cái ngành xi măng thì cung cấp được sản phẩm, bởi vì là ngành này nó gần như là bị mài mòn rất là nhiều, mài mòn qua lần, bởi nên là tất cả các vị trí này mình đều cung cấp được giải pháp hoặc là sản phẩm. So within the quarry, this area here, you need equipment like excavators, bulldozers, TLBs, dump trucks. Not as large as on a mining site, they use a lot smaller equipment, but they also experience where limestone, not the hardest of materials. On the Moore scale, it's sitting at around 2.5, so it's sort of on the bottom end of it. If you go up, you get to like silicate, diamond, etc. But even the soft materials, they do result in wear. So this is the kind of equipment that they use, smaller 40 and 30-40 ton dump trucks, smaller back actors, front end loaders, a bit of diggers, bulldozers, etc.
Some of the quarries can be quite large, some of them not so large. Từ ngay từ mỏ thì với tất cả các thiết bị mỏ là mình đều cung cấp, đặc biệt là cung cấp các cái tấm chống mỏi mòn để mình gia công là thành chỉ sau đó mình lắp ghép vào và cung cấp sản phẩm lắp vào chính là các cái mũi răng gấu xúc hoặc là tấm lót của trong sàn hoặc là xe ben. Từ mỏ là mình cung cấp mình bán cái tấm chống mỏi mòn đấy rồi, chống mỏi mòn đấy cả tấm một thành phần hai thành phần của nhựa. So then, within the cement industry on the quarry side, we typically make use of a lot of our hard plate or wear resistant plate. Now, I'm not sure if, Gong, you must help me, or Longbao, are we going to sell plate as well, or just a consumables? Or should I? Because otherwise, if we don't do plate, I can skip these portions. You want me to use the microphone? No, I think in Vietnam we can sell in the hot plate and hot plate fast and very wide. So I should keep it. Okay. However, they buy More wire. Yeah. Then also within the crusher industry, we typically have things like jaw crushers, gyratory crushers. These are the primary crushers. Looking on the secondary crusher side, also gyratory crushers, cone crushers, blow-bar crushers, hammer crushers, etc. And then we also have screens, conveyors, chutes to transfer from one area to another area, conveyors, hoppers and storage bins where material are being stored. All of those experience wear. Some more than others, but it is an area where we see benefits. Hammer crushers. Cái này nó là các cái máy nghiền nên mình có thể cung cấp sản phẩm cho các bạn máy nghiền, từ máy nghiền côn, máy nghiền bi, máy nghiền búa xuống dưới thì các cái loại chút, đường chuyển, rồi băng tải, rồi máng chút các thứ. Chi tiết trên cái máy nghiền và máy nghiền. Trên một máy nghiền này tất cả là máy nghiền trong ngành xi măng thì mình cung cấp được các giải pháp, tất cả giải pháp thôi. Các giải pháp là giải pháp chống mòn, chống va đập. Với máy nghiền thì quan trọng nhất là bị va đập và mòn vỡ thì mình cấp các cái sản phẩm để chịu va đập, chịu mài mòn cho. Okay. So on the hammer crusher side, these yellow liners we see there, those are typically made from cut and just normal cut hard plate. These impact crushers on the side there, we don't have a lot to do with them. They are quite thick, heavy castings, so we stay away from them. The hammers itself, and I think you've seen in Gong's presentation as well, there was a picture with hammers. Those we can offer solutions. On the roll crusher there, these edges, the teeth, they wear out. There's sometimes some liners on the side which are also being replaced and refurbished. Cái nhiều nhất là máy nghiền búa thì tất cả nhà máy đều có. Thì máy nghiền búa mình cấp cho họ từ tấm mặt nghiêng này, tấm mặt hàm này, chứ va đập ấy. Cái này là mình hạ vật liệu manganese để chống va đập, cung cấp giải pháp luôn. Và búa mình cấp búa theo giải pháp 3D cạc hoặc là mình cấp que để hàn đập búa này. Đấy, còn đây là máy nghiền cruiser, là dạng máy nghiền cắt. Thì cái này nhiều trong ngành công nghiệp xử lý rác thải, gần như tất cả các nhà máy xử lý rác của Việt Nam đều có máy này. Và con máy này thì các cái liên cắt này nó rất nhanh. Và bên mình đang có cái sản phẩm que hàn độc quyền cho cái loại đĩa búa này, đó là cái robot K 600 và 650. Ví dụ như rằng vừa rồi bên làm thành công là tấn dây để hàn con này, bởi vì là nó đặc nó là hàn vật liệu là hợp kim cứng, thép hợp kim cao, nhưng mà lại yêu cầu là carbon thấp để tránh bị nứt vỡ, nên là nó rất là phù cái loại này. Để mình bán cái vật tư cho cái máy nghiền này rất nhiều, nên mình có thể quan tâm thì bên mình có em sẽ gửi em thông tin sau. Còn bên phải này là máy kẹp hàm thì ít hơn nhiều.
Okay, then on the jaw crusher side, it's got a movable jaw on the one side, which moves back and forth slightly. It's got a fixed jaw on this side. The movable jaw and the fixed jaw are both made out of manganese steel casting. The fixed or the movable jaw tends to wear out, but to repair that is very time intensive, takes a long time, and at the end of the day, I would say 99% of the cases, it's more cost effective for the customer to just replace it as to repair. Yeah. What we do supply in the jaw crusher are these sideliners, which are similar to these ones that sits there, and these all made out of hard plate. And then as the material enters, there's a chute on top. I see the next slide is providing with more info there on the cone crusher in Welding, Japan. We hard face the cone itself, a new cone from scratch before they use it, and that gives us about 1.5 tons long line. Something, the cone is also made out of manganese steel. We put like a 15% chromium, 1.5% carbon material on there, and then also the chute that sits on top. The same with the glider head crusher, and then on the global crusher again, we do have solutions for the hammers, but again, depending on the cost and depending on the economics of repairing them, sometimes it's not cost effective, but they also do have sideliners which are made out of hard plate. Okay, cái con kẹp hàm đấy, cái tấm này là làm rất là đúng, nhờ trong quá trình chạy ấy, nó mòn nó hại, thì cái bù lại cho họ không cần phải ăn cái tấm của em là khác họ. Này còn cái mặt đích của nó là giống hệt các mặt đích của hai thằng máy nghiền côn như bên này thấy được, nhưng mà trong nó sẽ nhiều hơn, trong xi măng nó ít. Nghiền côn mình hàn đắp qua buộc lót cái nghiền côn này, nó giống hệt như hàn đắp con lăn nghiền. Thằng này là dạng tấm của máy nghiền côn cũng vậy, thì cái tấm này mình hàn đắp tấm nó sửa bằng cấp tấm nhỏ. Còn thằng dạng máy này thì của mình là cái phần phía tấm bản kỹ văng bản kỹ tương giống như là cái búa này, nhưng nó là dạng tấm, thì nó chính là thằng xi măng con sơn, nó có cái máy nghiền đá xi măng con sơn là dạng này, và mình hàn ngồi phía kinh tế. Again, besides these, there's different cement plants use different other crushers. Whenever you see crushers, whenever they crush or rock, there's an increase in wear. So you can go and visit that area and see what the wear is like, where the customer has problems, and then we can assist with that. How much time do I have? Just by the way. I think we have some time for a couple of hours. Okay, we do have. So we can Half an hour? Yeah, Yeah, fine. For me? For this? Okay. This okay because this is all the cruiser. They want to know the cruiser in the plan. Yeah. Not application for cement, this for all the mining. No, it's for all the. So I answer actually for the detail for this. With the other than we can So I can go quickly. yeah. Okay, then chutes, whenever they tip, they have chutes here. They could be A-bone feeder or what they call it, chain feeder. Again, more chutes, a screen at the bottom here where the material goes through, the crusher itself. There's wear there, there's wear inside the bucket as it goes through, there's wear there. So this whole system that we're looking at, from number 1 down to number 7, is wear in all those areas. And in some cases it requires plate, and in some cases it requires just hard facing manual welding. Trong quy trình mà mình cung cấp tấm hoặc là tác hàn. Okay, this is just another picture of chutes, a transfer chute where one conveyor drops onto another conveyor. This area here with the chute or where the material hits the chute, there's wear at the bottom there on the sidelines, on the guidelines. Về vật liệu chống mài mòn thì ok, rồi nó chuyển một cái được rồi. So we typically supply 4 products, hard plate 100, 300, actually 5, hard plate 100, hard plate 300, there's hard plate 600, and then we do hard light and tough plate. All of these are being used within
cement industry, the quarrying industry, the mining industry. The only difference is the thickness and which plate is then specified for that specific application. Với mỗi loại vị trí thì có một loại tấm thuốc món khác nhau. Thì cái đấy anh có yêu cầu ở vị trí nào? Okay, this detail we've already gone through, so I'm not going to go through it again. This we've done. This one. Đúng rồi, nói chung là cái slide này sau em tự lại xong thì nó gồm có là các loại vật tư, dây hàn nào, que hàn nào cho lúc nào. Ví dụ như cái máy nghiền rác nó em vừa có anh ấy, thì tất cả đầu nó đang dùng dây này, nó có đôi ca 600 này. Đấy. Anh đi bên ngành rác hoặc là ngành điện rác và thời gian làm mình hoặc là xi măng đang nghiền rác luôn. Ví dụ như là mới phế liệu đang tái chế thì chính là cái này luôn. Hoặc là như mỏ ví dụ như bên mỏ Mông Dương ấy, họ dùng máy này là máy để nghiền đá, thì cái kia này y hệt như vậy mà còn rất to, nó mua khoảng vài tấn thì que. The jaw crusher, we've discussed that. Consumables. Đấy, kèm hàm thì dùng loại như thế. These are all the APO, NMO, those 1996 là dây hàn manganese, yeah. Manganese, and then the HEO, CNOs are hard face, chromium carbide and HCO composite. là HPY, các bộ về mà lúc đầu thì sẽ hàn VWAP bằng dây manganese. Quy trình của em rất là cung cấp. Jaw crusher, discuss that. Same with the blow bar crusher. Xe máy nghiền côn. Côn thì mình hàn cái côn. So on these, like I said, what our subsidiary in Japan does is they weld that portion with our face. Giống là khu vực mòn chạy qua lăn nhiều. Then within the plant, there's different ways of transporting the material, and it all depends on the size of the material. Is it ground fine? Is it still in chunky or in lump form? Conveyor belts, pneumatic conveyors, screw augers or screws and augers, chutes, transfer chutes, hoppers, etc. Piping, we also manufacture internally clad pipes, so it's a steel pipe with hard facing on the inside. We can manufacture pipe junctions, bends, elbows, etc. Cái này bên em với các loại đặc thù ấy, trên từ trên dưới là tất cả các loại sản phẩm mình có thể cung cấp dịch vụ cho hàn đắp, phục hồi và cung cấp sản phẩm chế tạo rồi, ví dụ như là chút này, mũi khoan, mũi đùn này, rồi đặc thù là quạt này, quạt mình có thể cấp được quạt. Quạt đây là mình có thể gia công tấm 2 phần hoặc mình phun phủ chống về ngoài cánh quạt. Cái này nó tương đối mới. Hoặc là đường ống vận chuyển than thứ thì trước đây đó là ống bê tông, bây giờ mình có gọi ống hàm ở bên trong. Fans and fan casings, we have various applications of that. I think Renee will also talk a bit on fans. On the fan itself, the intake side or the outlet, the disc at the back, and then of course the blades itself experience wear in terms of, especially if it's a dust extraction fan or when it gets into contact with fine particles such as cement. So there's two options: the customer buys a new fan, or he repairs the fan. But if you repair the fan, why not do it better? So use hard plate, use spraying materials, etc. to give the customer a better option than what he had. Same with screws and augers. Gong showed you the screw flight machine we have to hard face these, but they can also be done manually. It's not that they have to be done by machine, and then just shoots with liners on the inside. Pneumatic conveying system, lots of piping, lots of bends. Again, hard plate 100, 300 being rolled or being welded, hard pipe, ceramic line pipes. Or if the pipe is large enough for a certain section, it will also be sprayed. Then we go to molds, the VRM side, or cái này là chuyển qua nhiệt, or roller basis ball. So the ball mills,
Just excuse my cough. I can't get rid of it. Okay, on the VRM, within the VRM, this is a vertical roller mill. So the material comes in, it goes through that cone, it falls on the table. We've got rollers that run on the table rotates, and then whatever material is fed in there gets down between the table and the rollers. There's a draft of air that's being blown up, so all the small particle materials get taken out, the large particles go back. Tất cả những cái vị trí vuông vàng đỏ kia là những vị trí mình cấp giải pháp được, và gần như toàn bộ cái máy nghiền là mình cấp được giải pháp. Từ con lăn bàn nghiền cung cấp tấm làm tấm chút, gia công chút, gia công cánh phân ly, mình làm phân ly động, phân ly tĩnh, rồi mình làm ring bên dưới. Đó, hoặc là mình làm tấm vỏ máy nghiền, tấm bao che con lăn. Tất cả những cái chi tiết đó mình đều làm được. Okay, then due to its nature of operation, this entire mill on the inside experience wing, from the top to the bottom, everything there is because it's within an enclosure where there's cement going around, so everything gets warm. Some to a larger extent than others. The rollers or the table, we do that in our workshops. The customer takes it out, send it to us, or we go on site and we repair them there. The classifier at the top there, either static or dynamic, hard plate or hard light solutions or spraying solutions. This cone here on the outside you experience some wear, so what they typically do, they put ceramics on there, but spraying is in a lot of cases a better option. And then of course the entire inside of the mold around is designed Cấp tấm làm vỏ máy. Tấm này thì ngày xưa hay đúc, bây giờ nó dùng tấm hàn hoặc là tấm lúa. And then also the chutes going in, going out, everything that experience wear. The same on the roller press, it works a bit different. We've got two rollers that roll against each other. Material gets added from the top, goes through the roller press and or through the two rollers and get ground. Đây là máy nghiền canet, con roller press thì ở Việt Nam hay gọi là canet thì nghiền xi măng. Thì các nhà máy cũng không vấn đề là con này nó chạy xong nó sẽ mòn, vân. Quy trình hàng nó khác hẳn con nghiền đúng riêng. Thì đây là một cái sản phẩm đặc thù. Okay, so I think we've discussed this kind of in enough detail. Yeah. Let's move on, otherwise we're going to give you a Okay, let's just cái này mà em nói kỹ một tí vì trong cái nhiệt là cái thằng nhiệt điện hay là thằng xi măng, thằng mỏ đều có con này, kể cả ngành thép. Và con máy nghiền đứng này bây giờ nó thông dụng hơn nhiều so với là nghiền bi hoặc là nghiền ép, nghiền ngang. Thì thằng nghiền đứng này thì có mấy hãng thôi, Roger, Piper, Policius, hoặc là Phì, Tân. Thì tất cả các hãng ấy nó đưa về UPN ấy. Tất cả các hãng nó đưa về cùng thiết kế thôi. Nó chỉ là khác nhau là bao nhiêu con lăn hay là loại toàn nhiệt như nào. Con lăn dạng phẳng về mặt phẳng với con lăn dạng tròn hay là hai con lăn. Đấy thì tất cả đều có chung một cái hiện có cái tình trạng là nó đều sẽ bị mòn trong cái máy nghiền. Toàn bộ các chi tiết đều bị mòn vì nó nghiền liên tục mà. Thì cái tốc độ mòn các vị trí khác nhau và mình đưa ra các giải pháp khác nhau. Ở các vị trí mình có các cái sản phẩm đi kèm. Thứ nhất là về tấm gia công, mình có thể gia công các cái chi tiết chống mài mòn. Cánh phân ly mình dùng bằng tấm H-line. Cái này nó yêu cầu là cánh phân ly rộng, yêu cầu là tấm rất mỏng, nhẹ để tiết kiệm điện và lại giảm độ chống mài mòn tốt. Cái này bên em sản phẩm H-line là đang dùng cho cánh phân ly rộng. Chút này thì dùng tấm H-plate bình thường, các tấm chống mài mòn bình thường. Thằng chút hai này chúng ta yêu cầu tấm hai mặt, gọi là hàn đắp hai mặt để một mặt bên trong liệu vào, mặt bên ngoài là liệu bao vào đều bị mòn hai mặt. Nếu dùng tấm chống mài mòn hai thì cần trong thông đường ấy thì nó chỉ chạy được một mặt thôi, còn mặt kia mòn rất nhiều. Thì cái này là đang sử dụng tấm hai mặt. Bàn nghiền con lăn này, con lăn với bàn nghiền thì hàn đắp. Bây giờ đa phần các con lăn bàn nghiền là dạng ceramic, là mình có công nghệ bây giờ mình có giải pháp để mình hàn đắp con lăn bàn nghiền ceramic này được. Công nghệ
đam ring cũng là có một đồng, rồi các loại chút, rồi cái tấm vỏ này nữa. Tấm vỏ này thì thông thường ngày xưa thì nó nói là tấm nước dày khoảng 30 ly, bây giờ nó làm tấm hàn 2 thành phần khoảng tầm 4, các mình có giải pháp đấy về hơn đơn giản rất nhiều, vài năm luôn. Just a list of plate applications. We need to focus on that. This is just a breakdown of the mold, the consumables we typically use. We do have these are integral or internal consumables. We don't sell those to customers, but we do have equivalents that we supply to the open Mình market. có các loại dây chống mài mòn cho con lăn bản nghiền này. Chống mài mòn này là chưa nói đến việc là hàn cho xương như nào đấy, mà đây là nó hàn cho hydro. Thì các loại dây mình có từ như 100 nó tương đương với lại két đây được có thép gang chrome thông thường 4% carbon, 27% chrome. Như 300 thì nó là dạng chrome thấp hơn nhưng độ chống mài mòn tốt hơn, nhiệt độ cao thì nó có thêm nhiều bi. Như 400 như 600 là nó thêm con Phan, nói chung là các bit con Phan, các bit con Phan. Roller place. Okay, then we get to the kiln. Đây là bài đồng đa. Bởi vì cái bài đồng đa nó cái lò nó quay như này. Bây giờ thì nó như này. So on the kiln itself, you all know, I guess, what a kiln looks like. It's a long tubular rotating drum. There's the drive gear, which is situated around the kiln. This drives the kiln to create the rotation. The riding or the riding ring sits onto two support rollers at the bottom, and then there's a thrust roller that rides against the ring to prevent the kiln from moving up and down. And as you can imagine, all of those experience either wear or they develop cracks over time. Cái này nó là mô phỏng đơn giản nhất cho cái lò quay của xi măng. Đây là cái lò này, nó quay vào bánh răng lớn, có bánh răng lớn. Anh nhìn thấy nó bị đứt vỡ một bánh răng này. Bánh đa đỡ bằng 2 con lăn đỡ lò và chặn con lăn chặn lò. Thì cả 4 chi tiết này đều có vấn đề về đứt vỡ và mình đang khá là mạnh này. Cấp vật tư dây hàn gamma này, sửa chữa bánh răng bị đứt mình hàn rồi, mẻ răng rồi, gãy răng rồi mình hàn rồi, xong mai lại ra đứng bên này cũ và mình ra đứt đôi gần đến đôi là mình vẫn hàn được, chỉ còn lại những tí mình vẫn hàn được. Bánh con lăn đỡ lò thì dễ hơn, hoặc là con lăn chặn lò thì nặng thế. Cái đặc thù của mấy cái vật các cái thiết bị này nó đều là bằng thép carbon, không phải là thép đặc biệt gì cả, cũng khó hàn. Nhưng sau khi đúc xong đưa vào nhiệt luyện tăng độ cứng cho vào chành dưới áp suất cao và độ lớn thì nó bị biến đổi tính chất, cơ tính nó giảm đi, và khi mà tác động nhiệt vào thì nếu dùng que hàn thông thường mà hàn lên phát là nó rất nhẹ, còn cho vào chành thời gian là nó rất lạnh, thì mình đang có loại vật liệu chưa được này. Nice picture. Then within Welding Group, we have got a consumable called Gamma 182, specifically for crack repairs in kiln tires, kiln rings, ball mold, end shells, cracks in ball mold, shells itself, cracks in the kiln shell, and without being too extravagant about it, it's one of the best consumables on the world market today for that specific set of applications. It is a wire consumable. It's a nickel-based consumable, so not the cheapest of consumables. But once you start working on a kiln, then what the cost in terms of consumables is not an issue anymore. Chrome core 14s, the 414s more used for the riding ring if it needs a bit of surfacing, etc. Spray clad, I'm not going to go to spray clad, that's more VMA has got a specific presentation on spraying. Spray clad is being used, it's just a few pictures. Then we do, mainly in Europe, we have a company that does engineering plastic, web resistant plastics, polymers, paints, ceramics, etc. Padded bearing, Vinay's also got a presentation on that.
Đây các cái chi tiết mình có thể làm tập luyện. Ceramics, like I said before, we do either car ceramics or tiles. But again, the two companies, or the three companies doing it, they've all situated in Europe. SRF lines, again, also the solid recovered fuel when it gets to the recycled fuel or junk or waste. Mainly ceramics, but also hard plate or hard pipe. Any questions? Any comments? Anh có câu hỏi gì, tức là tất cả những cái mà giới thiệu đây thì ông như nói là đây công nghiệp Việt Nam các cái Sorry, we have question about the product that do you have in Vietnam before or not? So I can answer. Hiện tại là ở Việt Nam là bọn em áp dụng như là hết các cái ứng dụng và đều đang có những cái độc quyền đặc thù ấy để bán rất mạnh. Thì cái đấy nếu mà được thì bên em đang rất là liệu đặc thù cho cái sản phẩm. cái từ nhìn qua con cái là cái tấm như kiểu cái tấm bằng plastic ngoài cái đấy thì anh thấy là lạ. Really back to the product installation. Plastic. Yeah. Yeah. Yes, yeah. This one. Yeah. Cái sản phẩm này là của nước nào sử dụng đây? This product from the where? Yes, but it's not being used where you have large impact. For example, in the mining industry, this won't work. But if you, the specific picture here is of a silo, the cement storage silo. So they know how they want to know the net week task in our company out. This is this the Disney Plus. It's our name for that, for the engineering back. Còn silo của Việt Nam người ta đang dùng cái này rất nhiều năm rồi. rất nhiều năm. Thì cái nhựa chống mài mòn liên quan phân tử ấy thì ở Việt Nam là có rất nhiều hãng mà Chốc hoặc là Viva đào tạo. Thì bên em có cái sản phẩm là tương đương xem của họ giải vàng, bên em nói giải vàng. The product or these range of products, I mean, they available globally. That you would get them in. Ours most probably comes from China. It's nothing specific. It's a polyurethane engineering plastic just with a bit of a higher hardness. So it's not that flexible, although it is still flexible because you need to be able to fit it inside. Yeah, actually they know about the product. Because in Vietnam have the Machok and have the Tiba SS sell in here many years ago. So they want to know they can supply. They can supply us here. Here. Or we can include that. Thank you for your application. Yes, why not? Anh có câu hỏi về supplier rồi. Tức là em làm ở đây rồi là bạn đã làm cái sản phẩm này là hơn 18 năm. Thế thì cái vấn đề cái vật liệu mà để làm cho có lăn và em biết rồi trong Việt Nam có những cái hãng như kiểu là Colua và Colua là thế thì cái bọn em có cái tổng hợp về cái tuổi thọ, nhưng tất nhiên là cái điều kiện mà về thọ nó phụ thuộc vào cả cái định lý địa chất của từng cái khu vực, đúng không? Nó ảnh hưởng khác nhau nhưng mà nói chung với một cái tiêu chí chung đánh giá về cái độ bền của dây của những cái loi với cả các bạn cái kia thì nó đang có những tổng hợp nhiều thông tin. Hiện tại như khách hàng đánh giá thì bên loi này, Colua này, thì xe đang ngang nhau. Bên dưới thì sẽ có UV, sẽ có Poly, có Vidai hơn kém tí của độ bên sâu từ cái ánh của chi. Bên em thì thường người ta sẽ đánh cái này Colua 56, 60 hoặc là xe. Anh em có phần này không? Cái này bên em gửi slide, bên em sẽ qua nhiều nó sẽ dễ hiểu hơn. Nhưng nếu mà mình đã làm trong ngành xi măng hoặc ngành mỏ, ngành thép
nhiệt điện thì chắc chắn là về phần nhiệt, về phần thiết bị nhiệt thì mình sẽ biết, bởi vì là gần như tất cả các nhà máy điện đều có các loại máy nhiệt như vậy, và họ đều đang mua sản phẩm đấy, chắc bên anh cũng bán sản phẩm thiết bị cho họ. Okay, thank you very much. One more. Yeah. So half an hour. So go to You complete the welding. Welding. Welding is in welding. chiều bên này sẽ bay về. Then we go on special. Không, cái nào đi phải when we may come back to go to the airport. Because they want to give you to làm here. Okay. We have time. Yeah, okay, we have time. Chứ còn mình sẽ làm cùng 12 giờ. Em nói chung là em giới thiệu qua Okay, okay. em, sau đó mình sẽ trao đổi sau, có thể mình sẽ buổi sau lần nào cũng ở đây đúng không? Sau đó về ở Việt Nam He needs to reach the airport by 4. He has to be at the airport by 4. okay, after that we go to But he has to go to the hotel first. so we need to go yeah. Oh, so I think we need at the video quickly Something. No, not worry. Don't worry, we don't have to worry about much. Yes. We can, if there's no time, we can skip on. We discuss first. no they need lunch. Yeah, they need lunch, but for us, okay. But maybe, I think, yeah, maybe we go till 12, yeah? Yeah. Well, Until Stop 12. at 12, yeah. should be well. Yeah, okay. 12 rồi. Và 12 giờ, hôm đi đến 12 giờ ông phải quay lại cái kênh. Mình phải ăn trước 12 giờ. Ok, 11 rưỡi nhá. 11 rưỡi đấy. Bởi vì ông ấy 4 giờ bay mà ông ấy còn phải quay lại cái khách sạn lấy hành lý. Okay, it's a good time. Thế thì em nghĩ là mình cứ tập trung vào các cái mảng Đúng rồi, đấy, anh vừa nói buổi sáng đấy. Đúng rồi. thì có gì Go to stainless steel wire and we go wire first. We need to set up our spare wire. And then if we have time, I will come back with So next presentation is about stainless steel and nickel based wire. dây hàn. Cái phần này nói về dây hàn mấy là dây hàn đặc thù, dây hàn Ken. So if you skip some because this is in joining presentation. Right? Cái phần này anh ấy sẽ nhảy qua nhanh từ Đúng rồi, mình đi qua Hà Nội là bên anh biết hết rồi. Thể. Anh chỉ bảo cụ thể cái dây của em như nào thôi. Just focus on stainless steel wire. So the Technology Group has the full range for stainless steel, including magnetic and duplex and super duplex stainless steel. From this group, austenitic, which had ferrite lower than 40%, we have 308L, which is and then 316L, 347, 317L, and 318L, and 904L. For joining steels and similar composition, yeah.
with this service temperature. And then next one is for dissimilar steel, yeah, and also for maintenance and repairing like 309L, 309LO with molybdenum. And then next one is for austenitic with heat resistant. We have by common in 310, 31308H, 309HT, 347H, and 329. Yeah. As you can see, it can use at very high temperature. And the next group is magnetic stainless steel like 13/4G, 16/5/1G. This is for magnetic stainless steel. And then next one is for duplex, yeah, like 2293L. Yeah. And then for super duplex we have the 57L for hardening stainless steel. We also have 307. So for stainless steel wire, we have also different application, different welding position as well. We have TRUYN, which suitable for downhand position, yeah, which has low moisture, excellent slack remover after welding, yeah, easy to weld with this parameter, yeah, and also you can use mixed gas as well as cheap welding gas like CO2. Anh ơi, em nói qua một tí về cái số cái về hàng bên em ấy. Đây cái loại về các cái dòng này bên em được cung cấp, nói chung là tổng các này từ Zenith đến nói chung là tất cả các inox này là xuất xứ ở đâu? Tức là dây của Đức à hay là của cái này bên em có cả dây Đức, dây Đ碁Kim Kỳ và trong dây ở Malai có. Tức là như này, tức là những cái bài mà liên quan đến cái phân loại và các loại này và những lớp này mình có thế trên rồi cái này là mình của anh em sau. Thì cái quan trọng ở đây là lực lượng thương mại đến cả này trên những cái kỹ thuật đấy thì anh cũng là tìm hiểu cái nguồn gốc xuất xứ của cái sản phẩm này để anh đưa vào cái là chương trình của anh, đúng không? Thì anh em hiểu này rồi. Những cái ví dụ của nó như này cái ứng dụng của nó thì mấy cái trang sau là toàn ứng dụng cái này đến bốn đó trên link anh em phần này biết như thế nên là có thể là tiếp. Okay. Most of them we can supply from Asia. Only some specific what most of them. Anh ơi, gần như tất cả các bạn này đều có thể cung cấp tại đâu tại Malai. là nhà máy sản xuất tại Malai người ta tốt. Trừ cái dây Okay, next. Cái phần này thì nếu mà có sản phẩm đúng là có thể là sẽ xem xét ngay với đơn hàng, anh dừng bớt một số sản phẩm, anh lấy một lô áo giá của nó để anh có thể dừng một số sản phẩm India để anh quay sang sản phẩm này. Mà cái sản phẩm này làm ở Đông Nam Á thì mang thương hiệu của anh rồi. Thế thì cái này là một chốt ra một vấn đề luôn, tức là anh sẽ sớm đưa ra một yêu cầu và anh tạm dừng cái đơn hàng và có độ của anh lại để anh quay sang cái này để cho sạch sẽ của nhà. Bởi vì thực ra thì anh cũng đang quan tâm đến những cái vật liệu inox mà nó đang chịu nhiệt cao đấy, và thay vì loại thông thường thì anh đi với double deck hoặc là super double deck thì mấy cái vật nó có thể nói cái này hiện nay đang là dây lưỡi thuốc stainless steel co chứ không phải là que cái là que thì cái này phần này mình
nhưng mà mình cân đối. Anh cần que dây à, báo em. Que đây không có mà. Em rất sản xuất được. Chủ yếu là bên mình cần Que là sản xuất được đâu? que ở Của Malai. có. Thì hiện nay chẳng hạn như cái dây bọn em vùng Malai giống thằng Kiswell nhá, Kiswell nó 39L chẳng hạn, thì giá của bọn em có cạnh tranh được với cả Kiswell. 39L 308L, 39L. Nhưng mà Kitwell mà anh đang nhập Ấn Độ đúng không? Không, anh đang nói là sản phẩm Kiswell đang tiêu thụ thị trường hiện nay bán rất nhiều chẳng hạn cao. Nếu bên em mà nhập từ Malai thì em cạnh tranh được. Tranh được Nhưng mà nếu mà nhập từ bên họ sản xuất từ Thái Lan hoặc Malai, họ sản xuất Malai, nếu Kiswell Malai thì cũng phải ngang giá, em không rõ. chứ em làm thị trường lâu thế mà em không nghĩ Không, em không có vấn đề gì, bởi vì không thực ra thì sâu lắm về cái dây ấy. Anh chỉ quan tâm là ví dụ như em ngang giá thì cái thương hiệu của em nó tương đối sang. Thương hiệu em thì đưa vào các khách hàng của mình rồi. Ok, cái này thì em có thể lấy được anh thì Nó em có thể đi vào cái phần weekend rồi để xem và đi xem. Yeah. Okay, most of common stainless steel wire in THEO or THEO we can make in Asia. But just show you, yeah, retro we have this is S and V is based on lutite flux. Yeah, most of them we make here. V is different in welding position again that it can weld all position. And then we also have SB. Yeah, SB is basic flux. Yeah, so basic flux give you better property. Yeah, Đây là đặc biệt, em rất đặc biệt đưa ra cái này thì cho các nhà máy hóa dầu, lọc dầu, hóa dầu, lọc dầu và nhà máy khí, bình bồn, khí lạnh, hóa lỏng, siêu nhiệt độ âm và nhiệt độ cao. Cái này rất đặc thù bởi vì sản phẩm này dễ làm sinh tồn. cái này khi mà em cung cấp thì các cái phần mềm phân hóa hoặc cái tên tuổi cũng sẽ có thể hiện về Có được có toàn các sản phẩm, các tên là in, lá, pin. cái này là cái for maybe petrochemical offshore activity, then they want to improve interaction, also better pollution resistance, so we can supply basic slag system for stainless steel wire. Lọc dầu, hóa dầu, dung quất hoặc là nghi sơn, có thể đưa đến cho họ sửa chữa. Anh mạng rất là mình cũng có thể mạnh. And then the next one is from the wire that has slag. We also have 2S, which is metal core wire, or another word, metal powder. So after welding, Cái này là cái chút em không có xịn, rất là phù cho những and then next is nickel based core wire. đây là kèm. So we have gamma 182 that Peter already mentioned that it's suitable for like in-time repairing cap and other application as well, yeah, similar to inconel panels. And then we have next one, gamma 4648, which reduce the polite content and also less chromium content. This is designed for chrome dump in petrochemical and using this material. And then we have gamma 625 and gamma V625. Similar to inconel 625, we can weld for similar. This similar welding wire, very popular. So
especially cities or some of our station English. Về cái phần nội dung này ấy, thì anh quan tâm đặt ra là bởi vì là anh đúng là cái chỉ quản lý tiết điện và cả những trên quản lý này này. Thế thì cái đầu tiên câu hỏi của anh là cái polynoloy là sản xuất cái này ở đâu? Ngày xưa mà hay là bên châu Âu? Ngày xưa thì 100% sản phẩm đi kèm và sản phẩm phim sản xuất tại Thái Lan và Đức. Bây giờ thì có máy Malai đã sản xuất được cái này rất là bán. Cái này điện này dạng dây hay là que tích hoặc là que thuốc bảo vệ con người? Ngày xưa thì nó 100% là dây thuốc bỏ. Bây giờ thì nó có cả dây và que. Còn về que tích thì để tích lại. Về cái đầu tiên là gamma 182 nó chính là tương ứng ít P22, nhưng ngày xưa ấy thì người ta mua XHD22 để sửa chữa nhỏ ấy. Còn chắc mua dây gamma của bên em phải làm cái hiệu suất đắt của em là 95%, trong khi que XHD nó chỉ có 55-60% tối đa. Hàn 1 tấn que thì được khoảng 60 cân, nó là 550 cân, còn hàn 1 tấn dây của em được 950 cân. Hai là tốc độ hàn của em là đôi so với que, và ba là cái cho cái việc sửa chữa bình ga hoặc là cái răng lò thì nó rất là quan trọng, và người ta dùng dây để đảm bảo nhiệt cấp vào, nên là dùng một dây hàn là gần như là tốt nhất. Nên là cái gamma của tôi là cái bên em bán làm rất nhiều, bằng xi măng và mình làm tờ. Bằng xi măng thì mình làm cho bánh đa, cho cái căng lò, hoặc là mình bỏ cái nhiệt gang. Về cái gamma 4648 ấy, gamma nickel chrome sắt 2 nó giảm cái chrome và sắt đi để nó cấp vào cho cái ảnh lọc dầu. Đấy, mà trong cái cốc đâm kg. Còn thằng 625 ấy là thằng nickel chrome lithium 3 hoặc thêm phần molybden của tính tổ chức. Nó hay dùng cho các cái ngành mà chống ăn mòn, đặc thù chống ăn mòn rất nhiều ấy, như các nhà máy nghiền rác, đốt rác, thì tất cả các cái khu vực bị ăn mòn hoặc là người ta dùng cái dây 625 này. Bên em thì thường bán cho mấy ông như là ông Lô Sang hoặc là Matech, cái ông mà ông đi sản xuất lò hơi, khách hàng yêu cầu ông tờ HT bề mặt HT bằng cái vật liệu bánh trước khi là nó đặt lò hơi, bởi vì nếu không thì cho vào chạy thì tăng cho nó nhẹ đủ vỡ. Rồi giống như cái ông mà ông đốt rác Sơn ấy, cái lò hơi của ông là dùng cái đấy trước rồi mới chạy được. Gamma 825 kia thì nó là nickel chrome 1, nó dành cho cái ngành vận chuyển, thiết bị vận chuyển nóng cái nhiệt độ cao. So this is application Xong mua ra hình ảnh. okay application gamma really for welding solution and Sau đó làm hàn nối bình bồn của LG, thì cái này trong nhà máy nhiệt điện khí ông mới làm bình bồn khí hoặc là hàn nối hoặc là sửa chữa các cái tăng đưa khí hóa lỏng LG. or origin gamma Nó đang rất là nó đang lò hoặc là vỏ lò chúng ta từ gamma 182 còn rẻ hơn nữa thì 4648 nó rẻ hơn, bớt nickel bớt chrome với bớt. and then we have the wire for gas iron. Đấy là cái dây đặc thù nữa của bên em, là dây dùng để hàn gang, két đây được hoặc là gang. Thì các cái chi tiết đường ống, vệ máy hoặc là thì mình sẽ dùng này. Cái này thì anh dễ bán này. Cái này dễ bán bởi vì sao? Bởi vì là tất cả các nhà máy đều dùng thiết bị công nghiệp đều bị vấn đề với lại vệ máy hoặc là thiết bị máy chạy lâu nó sẽ nứt vỡ. Thì khi họ bị nứt ấy, thì gần như ở Việt Nam là không bó tay, không có hàn, nó cứ hàn đến đâu là nứt tiếp như đấy. Thì mình bán cái này và bán cái chỉnh nó tự làm, mình không phải cung cấp dịch vụ. Okay, I think that's all. Thế nó
mấy cái loại que với dây đặc biệt ấy thì đấy là bên anh khả năng mà bán mạnh được, vì bên anh có cái thị trường rồi, bên anh là chỉ có là cung cấp thêm cái sản phẩm của họ. Cái này nó cũng hay bởi vì như bên em ấy, ở Việt Nam ấy, trước đây một số khách là người ta chỉ quan tâm đến việc hàn đắp chống cái mòn này, nhưng mà khi mà người ta có vấn đề về mặt nứt vành đá ấy, nứt đôi, nứt hở ra còn một tí thôi. Thế nhưng bên em trước đây là họ dùng que chưa được có que 309 thì cứ hàn vào xong chạy từ mấy hôm lại nữa, thì mình cung cấp cái que mai đó để hàn, thì gần như là sau đấy nó chạy đến mấy năm liền không có để xịn hẳn. Và bây giờ gần như các nhà máy đều được biết. Bây giờ cái phần training là cơ bản là kết thúc rồi đúng không? Vâng. Thì anh cũng có nhất là có một ý kiến. Thứ nhất là anh cảm ơn tất cả cái team của anh Loi hôm nay đã đến training cho Trọng với anh về tài liệu cả. Và bây giờ trước khi kết thúc anh có bàn lại cái thảo luận liên quan đến cái sự hợp tác với anh em. Thank you, sir. He said thank you for going to training with the team, and now after finish the training, now he want to finish training. He want to some discussion with us about the leadership and how to make the future. Yeah. Về cái góc độ ở đây thì bọn anh biết là Welding nói có cái Welding nói Việt Nam chính là này bên em. Thì cái mà anh muốn là trong quá trình là chúng ta thảo luận thì hiện nay cái vai trò của Tân Phát của anh là sẽ làm về thương mại và liên quan đến những cái dịch vụ sửa chữa thì có thể kết hợp với bên Việt Nam. Thì cái đấy là có cái điều đó là có đúng theo cái tinh thần mà các anh cũng đang suy nghĩ hay không? Thế thì em sẽ chút ra đấy là bộ phận cái câu anh sẽ trả lời trực tiếp luôn. Ok, em có thể hiểu. Okay, I will send the. Okay. Do you want to know about the? We are welcome. Thank you for that offer. So in detail we can discuss in detail. Now you want to eat now with you? Okay. Anh có thể nói ngay bây giờ được không? Tức là cái quan điểm của anh ấy là anh là mạnh For my view, he had a lot of personal yes, and he had the story. He want to save the distributor for regular group. However, now in Vietnam, regular Vietnam, we still the supply to provide the everything. Yes, so we want to. Don, what are we talking about products or about services or both? Both. Both. Yeah. Product and service. If some profit, some service he want to sell for customer. Some Okay. customer. Yeah. Which industries is he thinking about? Does he have any particular which industries are interesting for him? Service. He want to know about where he are in the distributor Vietnam or Welding. Because now in the Vietnam we have Vietnam. Yeah. Still the selling the product and the service. Sure. So with from him, he are the same. He want the same distributor selling the our product, Yeah. welding wire, welding electro, and maybe some welding service Yes. from us. Well, Yeah. either correct with him or not. Well, I mean, we have some existing customers, of course, yeah, and there are some customers in the cement industry. We have some customers in the power industry, yeah. Yeah. That's not too many, yeah. Yeah. Not all. But okay, we want to obviously keep our existing customers. But if they have some special relationships and they're strong in some industries, Yeah. then if they have access to that and they have some team, I think they already do some service. I believe, yeah, not welding service, but some other services. Yeah. Okay. So they have. Then okay, we can work with them. We're flexible. Yeah, if they want to sell product, no problem. That's easy. Yeah, if they want to do service,
and that you know, okay, as long as it's not conflicting with our existing customer, we can find a way. Yeah, we check before. So in short, we keep our existing customers, but we're open to all other remaining customers. Exactly. Yeah, we check the information about the before we Yeah, I mean, yeah. So generally speaking, we just need to avoid any conflict with existing business. cái đấy em hiểu sâu bộ luôn. Bên em thì các sếp hoàn toàn là đồng ý với cái đề xuất của anh luôn. Tất nhiên là không phải tất cả các sản phẩm hay là tất cả khách hàng là đều sẽ ấy được, bởi vì bên em cũng đang có cái tệp khách hàng và cũng có một số đại lý, cũng có một số sản phẩm. Tuy nhiên bên em rất cẩn ở trong cái muốn mở rộng cái thị trường và đặc thù cái này có rất nhiều thị trường tiềm năng mà bên em chưa tới được, chưa làm được, cũng như là đồng ý là cái này nó đầu thì cái đó là cái bên em cũng rất mong muốn. I mean, I'm not just thinking Vietnam, but generally speaking, we have different ways of working in different countries. Obviously, sometimes we sell directly, sometimes we sell through distributors, sometimes we work with a local partner, and sometimes we even have joint venture companies. It depends on what fits the market, and it depends on the most effective way to go to the market. So we're flexible. Có lúc thì là bên em bán hộ bên anh, bán đại lý khác. Thế thì nếu trong trường hợp mà với những cái anh có hai kiểu, một là anh sẽ đặt hàng stock để anh có thể bán cho khách lẻ, và hai là có những cái dự có những khách thì bọn anh sẽ có thể phải thông báo là khách hàng Đúng, cái dự án thì chắc chắn là bên anh bán cho bên em thấy là cái dự án bên em đã không ra đơn như nào rồi, nhưng mà chưa có bên em sẽ lại support bên anh và bảo vệ bên anh trong cái việc mà các đơn vị khác hỏi và trực tiếp khách hàng hỏi, cái này là đồng ý. Okay, they people about the two options, not two options, two ways from them. Only they will order stock while electrode for they selling for the normally people. Some shop and something I buy a little bit per time. However, they will stock from us, import from us and stock here. And second, with the plan, with the project, they will notify for us, inform for us before they join. If we have the receipt or we sell before, they will stop. If no, they will join and we need over. So that's kind of like doing it case by case. And then on the product side, they move that stuff and take some stock. We're flexible. We're flexible. We try to work with our partners. Như trong cái bản đồ của anh em ấy thì nó có hai dạng, một cái dạng đỏ ấy thì như kiểu như là body camera Việt Nam, và cái dạng màu vàng này là như kiểu một cái bán hàng. Không, nó không phải thế đâu, nó là cái thằng đỏ ấy, là trung tâm dịch vụ sửa chữa, là công ty tại đấy có nhà máy có chúng tôi sửa chữa dịch vụ, còn cái thằng kia là công ty cái nhà máy sản xuất dây hàng, thằng kia là sản xuất dây hàng. Thế thì thôi thì quay lại vấn đề đấy là ví dụ bây giờ mình đã đưa ra một cái thỏa thuận là chúng ta làm theo những cái này rồi. Thế thì trong cái phần chính thức của anh đưa ra có thể của anh thông báo với khách hàng là của anh là cái vision cho có được phép gì đấy không? Được phép với một số khách hàng cụ thể, bên anh phải thông báo cho bên em biết là những khách hàng nào và ngành nghề nào. Chứ còn thông trên phương tiện quảng cáo và truyền thông là chưa được phép. Trên phương tiện quảng cáo truyền thông thì cái đấy phải là bên em kiểm tra lại. Em thì trao đổi với bác. Cái đấy để em trao đổi lại với Em trao đổi luôn với bác. không thể đấy bọn em không mấy ngày cái bọn em sẽ trao đổi nó một trước xong rồi thông báo là bên này. Bởi vì nó sẽ còn ảnh hưởng đến các đại lý khác bên này trong các ngành khác ấy. Cái con các bạn bên anh làm thì rất nhiều ngành của tất cả các ngành công nặng em thấy bên anh đều nói là đều có lại, thì trong ngành đấy bên có một số khách hàng đại diện các bạn thì là cái bọn em sẽ Tóm lại như bác là khi cái từng bước mà vâng, nói chung là sẽ từng bước. Bên em đầu tiên hôm nay bên em sẽ đến là giới thiệu để bên anh hiểu qua về cái sản phẩm dịch vụ ở cái tập đoàn bên em, sau đó là sẽ thiết lập cái quan hệ đối tác là sau này có thể bên em ký thư đối tác với bên anh. Đấy, nhưng mà nó sẽ có những cái khách hàng cụ thể để mình dễ làm, hai bên em cũng sẽ bảo vệ bên anh tốt hơn. Và với những khách hàng đấy, cái mảng công nghiệp đấy, họ hỏi thì bên em nói là bên em đã có rồi, bên anh đang làm rồi.
Thì cái đấy là các hãng đều như thế, em nghĩ là các hãng đều như thế, vì như thế nên mới bảo vệ được nhiều đại lý. Rồi nếu mà anh mà bác phải là thống nhất cái quan điểm là như anh đưa ra hai con đường, một là trước mắt có thể stock một số sản phẩm chẳng hạn, và Cái đấy thì chắc chắn là bên em ưu tiên thôi, bởi vì là cái việc mà bên anh mà có thể stock được cái đơn hàng này stock ấy, thì bên em sẽ rất ủng hộ, bởi vì nó sẽ đấy là tất nhiên là về tập đoàn người ta thích cái việc là người ta bán cho một đơn vị mà người ta số lượng lớn, sau đó người ta bán lẻ ra thì nó thích hơn là việc người ta đi bán rời rạc từ ông, vì bên em nó rất là tập đoàn. Ở Việt Nam là bên em không phải là công ty tư nhân, nó vẫn là chi nhánh của tập đoàn thôi, tập đoàn bỏ tiền ra đây xây dựng ở Việt Nam cung cấp dịch vụ, chứ không phải là bên em, cũng không phải là công ty Việt Nam 100% vốn nước ngoài bỏ ra đây. tức là như thế thì anh nhập hàng là sẽ nhập trực tiếp Từ anh Alloy Việt Nam luôn, của Việt Nam hay là Welding Alloy? Welding Alloy Việt Nam luôn. Welding Alloy Việt Nam của em chỉ là chi nhánh, em chỉ có nhập về đây xong chuyển lại cho anh thôi mà, chứ không phải là ấy đâu. Cái chính sách giá thì có cái Nó giống này luôn, nó giống này giá mà hãng báo như nào thì nó giá như thế. có chắc chắn không? Vâng. Nó không khác. Công ty điện dịch vụ à? Bên đây câu hỏi tất cả các chi nhánh hoặc là tất cả các website hoặc liên hệ trực tiếp với tập đoàn, nó sẽ báo về cho bên em, trực tiếp bên sẽ trả lời khách hàng về đơn hàng, chứ họ không bao giờ báo thẳng cho khách. Nó sẽ phải đi qua thằng địa phương, cái thằng mà chi nhánh của nó ở nước đấy. Cũng vì như thế nên bên em có thể bảo vệ bên anh, nếu bên anh là đại lý của bên em. Như một số bên em có một đại lý mà họ làm khi mà họ có nhu cầu về đơn hàng, gọi là dây hàng đấy, thì khi mà khách hàng đã hỏi sang bên Trung Quốc, hỏi sang bên Malai, hoặc thông qua bên kể cả bên CHIA STO là bên rất mấy nghìn này, hoặc thông qua lotcher phải mua ấy, quay về hãng họ mua cái nước thì cũng không mua được với giá được như bên em bán, bởi vì chắc chắn là tất cả các bên kia họ sẽ báo lại cho bên vào Việt Nam không thì việc ra báo. Hoặc có những sản phẩm là máy hàn anh có thể mua được của bên Trung Quốc, nhưng anh mua xong anh cũng mang về Việt Nam thì không bao giờ bảo anh muốn sửa chữa ấy, thì anh vẫn phải lại hỏi lại bên em. Bên em nếu mà anh đã bảo có cái đơn hàng đấy anh theo từ đầu ấy, em bảo vệ bên anh thì gần như 100% đơn vị khác không đâu phải. Đấy là cái hay của bên. Thế thì chắc là có thể trong cái tuần tới hoặc là đầu tháng thì anh muốn sang thăm anh nói Việt Nam. Dạ. Và anh cũng muốn có thể là có thêm một số cái hiểu biết, một số cái trao đổi liên quan đến Trao đổi cụ thể phối hợp giữa hai bên ở đây. Đấy, bởi vì sao? Bởi vì anh biết là bọn em bán trong ngành xi măng có một số chắc chắn bọn anh sẽ có thể đụng vào khách đấy rồi. Vâng. Đấy thì đâu đó thì chúng ta cũng cần phải có một cái bàn về dịch vụ hoặc là bàn về cái việc mà vào thời điểm này có thể bọn anh quan hệ tốt hơn bên em trong cái thì bên em đấy là ABC có thể là cái có thể ok. Thế thì thôi thì anh em có câu hỏi gì không? Ví dụ hỏi luôn đặc thù của một cái ngành xi măng luôn. Được, anh hỏi được. Em có hỏi gì? Ví dụ như này nhá. Cho em tí em bảo ok. Đang spray. Không, cái đấy cũng có thể em giới thiệu sau cũng được. Được Cái tại vì không rồi. Tôi nghĩ chắc không vấn đề đâu, bởi vì sau đây anh sang bên văn phòng bên em đây em giới thiệu lại cụ thể hơn. Cái này các ông ấy nói có thể biết là không nhiều bằng bên em đâu, còn em sẽ sâu thêm cả hình ảnh các thứ cho bên anh xem một cụ thể hơn. Ok, Em hỏi. Understanding of the process, but they're only going to go through 3-4 slides which straight away tell you what products we have. Bác 4 slide về cái công nghệ cung của bên em. So, repair and maintenance, we use many. Welding, of course, you know, we have been discussing since morning. And then comes coating. In coating technology, you have so many processes, and the consumables which welding alloy produces, they are for arc sprint, HVOF sprint, PTA, and reservoir. Okay. I will skip to another slide. Các loại công nghệ hàn, phun và welding, 3 cái. Let's start with arc spray range. So arc spray basically has nickel based, iron based for build-up, iron based for hard facing, copper based, aluminum based, and other non-ferrous materials like bronze, brass, molybdenum, all those. So important is whatever is marked in this green color, that is our standard product. Okay.
This covers the entire range, but what we focus on in Southeast Asia are the products marked with green and which cover almost 80% of the market requirement. Cái này mình tập trung vào cái rút dây kinh doanh 625, đó là cái dây hàn thông dụng trong ngành lọc dầu đúng anh vừa nói, nhưng mà đây là về dây phun phục bên em dùng. Cái này là solid hay flash? Dạ. Solid wire, flash coil. Thực tế cái này là solid. Okay. Nhưng mà nó vẫn có flash coil nếu mà dây phun hợp kim cứng. Bởi vì nếu mà hợp kim cứng thì gần như không lấy được. Không làm solid. So nickel based 2 wires are standard 625 and 955 for bond coat. Then in stainless steel 304, 13 chrome, 316. I don't focus right now on other wires, but they are available. Okay. Này bên em không làm nhiều loại, nhưng mà bên em chỉ tập trung vào một số loại đặc thù thôi. Đấy là cái thằng 304 S ăn chống ăn mòn, colon. Đấy và thằng 20 S đó là mòn. Then iron based hard surfacing alloys. There are 2 types for high temperature wear, high temperature erosion, high temperature abrasion. And just now then you asked flux coat. Spray wires are never flux coat because flux is a contaminant oxide for coating, so they are metal coat. Okay. And then we have tungsten carbide spray wire also. Hai loại dây phun chống khoẻ mòn, chống xoắn mòn đặc biệt. Mòn là nhiệt độ cao, chúng tôi cho ống lò qua Bluetooth hoặc là bằng cây sinh. Đây có thằng bên dưới là bằng kim ken. Welcome to the. Then you have copper based, which is pure copper, and aluminum bronze. Aluminum based, you have pure aluminum. Okay, all solid wires. And other wires, we have babbitt, zinc, as well as molybdenum, chrome carbide, high chrome carbide and all. But let's focus on babbitt and zinc. So this is the arc spray range. I'm not explaining, but this is wire, first wire, which is bond coat, always required in arc spray. So this we have 625, largely used by refineries, fertilizer plants, pulp mill digesters or ball tubes for their coating requirements. 625 trong ngành lọc dầu bán dầu, dây phun phủ không rèn sắt. Then 30 chrome, as you can see, many jobs like Bowman journal being sprayed, crankshafts, clinker crusher shaft, or even a drive shaft for the drive gear for the bearings. So many such jobs are repaired successfully using 13 chrome. Dây 13 chrome đấy mình bán cho các xưởng phục hồi trục hoặc là tuabin hoặc là van, không phải van, trục, nó là trục tiếng quản hoặc là impeller của bơm. Then 316 and 18.5 stainless steel. As you can see, this is the cast iron. This is cast iron, but surface coated with stainless steel. 316. Dây 316 là dây 185 cho con ăn gan, con giấy. Printing rolls. Hard coating wire. This is also quite used in Vietnam for paper mill, wire rolls, screw conveyor shafts, impeller, reels, fans, even small sand pumps. They use this type of wire. Dây HC xanh dùng để phun phủ chống mài mòn cho vít đùn, bơm bùn, bơm cát, các loại bơm. Fan impeller, we don't mention about this application. So this also is a very successful application, spraying and fans. Đây WCTC là đây con Phan tung kem các bài, độ cứng của nó thì khoảng tầm 1200 1500 HP, có là trên 70 HRC, cao nhất gần 10 cm.
Còn đấy rất đặc thù là bên em dùng cho các cái vị trí chúng là một đặc thù nhất là lò hơi trong nhiệt điện, các vị trí chúng là lò. Pure copper coating, base material carbon steel, top surface pure copper. Similarly, aluminum bronze used for sugar, propeller shafts, especially that kind of marine chemical applications. DAB là dây hay dùng để làm như là 3 bit để phục hồi bảng, giống như dây đầu. Babbitt bearings, very most common and so popular application using Babbitt because it is very fast to repair Babbitt bearing by spraying as compared to the conventional methods. So this is welding alloy arc spray wire range. BC for bond coat, 6 to 5, alloy 6 to 5. 13 chrome, which is the most commonly every company who has arc spray machine definitely uses BC and 13 chrome. 304, 316, 185. These are iron based. HC, iron based for hard surfacing. WC, PC, tungsten carbide, iron based wire for hard facing. AB, aluminium bronze, pure copper and Babbitt. And there are many other wires as I said before, but we don't means if you want them, we can supply them. But this will cover almost entire requirement of the market. Anh nên bằng tổng hợp tất cả các dây phun hồ quang dây đôi của bên em. Cái này cho hồ quang dây đôi chứ không phải là cho filter hay là cho ấy. Hồ quang dây đôi thì bây giờ thông dụng là gần như là có rất nhiều xưởng hoặc là trực tiếp khách hàng mua máy phun về để phun để phục hồi trục này, phun phủ chống này mọt bạc bạc. Thì bên em có gần như là các mã chuyên dùng cho hồ quang dây đôi để họ phục hồi thiết bị trong ngành công nghiệp nặng của họ. Thằng BC là dùng để dây lót, chuyên dùng để lót, đó là 95 niken dùng để lót cho các loại nó bị mòn sâu ấy mà nó khi chạy hết bị bong chóc thì cái đấy là người dùng cái lót này. 625 dùng để phun phủ chống ăn mòn hóa chất trong ngành lọc dầu hoặc là rác thải đốt rác. Thằng 13 chrome là thằng mà thông dụng ở bên ngoài vẫn đảm bảo, chuyên chống mài mòn thông thường cho trục các thứ. 304, 316 ấy, 185 thì nó là các loại 304 13 chrome đúng không? Thằng 316, 185 nó là dây niken chrome vừa chống ăn mòn vừa chống mài mòn. Thằng HC với thằng WTC là hai loại dây chống mài mòn đặc biệt. Trong đó thằng WTC là thằng mà có volfram titan, hàm lượng cao và độ cứng cực kỳ cao. Độ cứng cực kỳ cao và bên em chỉ dùng cho các cái khu vực mà bị mòn khốc liệt nhất. Ví dụ như là lò đốt, lò hơi trong nhiệt điện, đốt than. Thằng AB là thằng dùng để thằng AB là 3 bit, thằng CU ấy, copper ấy, là dây đồng, dây nhôm và dây 3 bit để đi phục hồi bảng. Gần như là tổng quan các loại mà phục vụ như là mấy ông ngoài shop bán. Cái thằng HC và BWC là dây lói thuốc đúng không? Vâng, thằng ấy chắc chắn là dây lói thuốc. Riêng hai cái lói thuốc những là còn kia còn lại có thể là dây lói đạn. Lói thuốc và nó rất khói, đặc thù rất khói. Khi làm trong lò hơi là gần như là các ông khác không làm được. Nhưng bù lại nó đưa ra một cái bề mặt là độ cứng đến 1200 HV đến 1500 HV đánh biết rồi. Mài không mài được bởi vì là đá mài độ cứng nó thấp hơn. Cái này nhiệt điện Việt Nam nó dùng gì? Nhiệt điện dùng nhiều. Hai ba nhiệt. Vâng, bên em. Tức là bây giờ dùng cái ống sinh hơi là phun như này nè. Chính là phun này đấy. Chính là nó. Cái này sản phẩm này là bên anh muốn hỏi thực sự là vì nó rất quan trọng liên quan đến HEC code rồi cái máy các kiểu. Thông thường các loại này đều đeo sang sản xuất ở Pháp hoặc ở Mỹ, thì có một số thằng là thông thường nhất như 3 bit các thứ thì có thể sản xuất ở Ai. Có những thằng đặc thù. What is the question? What is the question? About the way. Yeah. We have product mainly Malaysia and France, of course, in the center. And yes, we also have cut because certain raw materials they are produced in China. Tungsten carbide. Take tungsten carbide from China, take it to Europe or US, make wire,
powderless India, it doesn't make sense. Okay. So this is the complete range of, the market range, I would say, of products. And then we have also CHIA. Now, you know many powders, but what industry uses, what is consumed in the market, that all we keep as a standard. And then other powders are also supplied. So in CHIA powders, as we know, we are known for cobalt. So cobalt alloys, cobalt 6 powder, welding alloy manufacturers, and mainly used by industries where you have high temperature, corrosion application, as well as hot hardness requirement. So valve seats, gate valves, pump shafts, chemical plants, fertilizer companies, refineries, they have plenty of applications. And then we have tungsten carbide powders. Now, brochure can, but this is what the global standard is for tungsten carbide. 8370, which is 83% tungsten carbide, 17 cobalt. 8610-4, the most consumption in the market is 8610-4 because it is used for various industries. 8812, 9010, which is 90% tungsten carbide, 10% nickel. So these are the tungsten carbide range of powders. Okay, I'll just summarize afterwards. Like 8317, paper mills, oil industry parts. 8610 again for plungers, plunger shafts, mud rotary oil industry, belt and buckets for hydro, guide vanes, hydro, calendar rolls and paper mills. You can achieve absolute mirror finish. So these are just some of the applications from cement, petrochemical, paper and pulp, power. And powders added to this Asian range, we call it Asia range. We have a complete global range, but what we are selling here is, we call it Asia range, is 8360, 316 stainless steel. Sometimes you are not doing spraying for build-up, for hard facing. You are only doing it for building it up. So we have 316, 7525, which is chrome carbide, nickel chrome, and 66714, which is also a powder consumed in the Vietnam market, that is nickel chrome boron silicon, can achieve very super finishing, absolute mirror finish. So this is the summary of the range. First, cobalt based. Number 2, which is tungsten carbide powders. Number 3, nickel chrome powders. And number 4 is soft buildup powder. Okay. And not again here also PTA and laser cladding and PTA cladding. We have very, very selected powders as we trade in Vietnam. Okay, the range is big, but we are focusing only on cobalt 6 because majority of the companies who have PTA machine, they use it for cobalt 6 deposition. As you can see the applications. Okay, screw extruder, forging die, engine valve, Morse diesel locomotive engine, all these things. And the second powder is tungsten carbide. This tungsten carbide is used. This first photograph, this is from Vietnam, actual job. So there is tungsten carbide with welded, deposited using PTA, oil industry, even mining industry buckets or wear plates, special high hardness wear plates for mining industry, decanter screw for agriculture, steel, shredder knives used in various industries like plastic or even agriculture. Okay. So that's what this, it's a long presentation, but I just gave you summary of that.